Hello, chào bạn đã quay trở lại channel của mình. Thì hôm nay mình sẽ làm một thanh thương của dấu trắng nhé. Thì mình đã làm xong phần khung rồi. Mình khung thì mình làm từ thép với giấy bạc nhé. Ok, thì bây giờ mình sẽ tiếp tục làm ốp cất hạng cho nó nhé. Ok.
Thì mình đã vừa hoàn thành xong chiếc đao của dâu trắng nhé. Thì hy vọng các bạn sẽ thích sản phẩm của mình, và hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau nhé. Bye bye.